Sườn non này thì mình tính làm là sốt chanh dây á, tỏ ra cái hương thơm quyến rũ thiệt luôn á. Những cái miếng sườn hấp dẫn của mình, nói đùa là sườn non cũng mà lam lắm chứ bộ hen. nước sốt nó bắt đầu keo keo lại đó ha. Sáng trước khi đi làm đi học thì các con và chồng dặn chứ là hôm nay làm sườn đi, sườn nó ngon. Xem thử tủ lạnh có sườn như thế nào nha. Hôm nay chắc là làm đại hội sườn quá. Làm các loại sườn cả chồng và các con thích quá hen. Đây, mình ướp sườn rồi cả nhà ơi. Đây là sườn que nè, và đây là sườn non chặt khúc nè. Đó, cả hai cái này á, mình đều ướp chung ha. Là một nêm nè, tiêu nè, một ít tỏi băm nè. Đó, và thêm một cái bột mì á, mình trộn thêm một cái nước bột mì đa dụng á. Đó, để cho nó khi mà mình làm cái gì đó chiên á thì nó cũng sẽ giữ được cái độ mọng nước của thịt ha. Non này thì mình tính làm là sốt chanh dây á, cho các con ăn cho nó dễ ăn. Cái sườn que này thì mình sẽ chiên ha. Đó, và rắc thêm muối ớt lên nữa. Một món ăn chuẩn bị nấu nữa nè. Mình chờ cho cái chảo nóng ha. Để mình chiên cái sườn cọng và sườn non chặt khúc đó. Mình chiên sườn cọng trước ha. Giờ thì mình để lửa vừa vừa thôi ha, không có to. Thường khi chiên cái gì cũng vậy, mình sẽ luôn luôn để lửa vừa đó, để cho thịt nó chín từ từ mà nó không có bị khét, cháy khét quá đó. Mình hay nói đùa là làm cái gì cũng nhanh được, nhưng mà đặc biệt khi chiên thì không được vội vã. Cái gì chiên từ từ nó cũng chín từ từ thì món ăn nó mới ngon được ha. Không những là đồ chiên lúc nào nó cũng thơm hết ha. Nó tỏ ra cái hương thơm quyến rũ thiệt luôn á. Đây, sườn qua để bắt đầu vàng có mình trở lại mặt nè. Đó, nhìn những cái sườn vàng ươm nhìn là thích quá ha. Ngon thôi, ngon lành quá trời, hấp dẫn quá ha. Những chiếc sườn que vàng ươm luôn, nhìn đã quá. Sườn chín rồi ha, mình cho ra dĩa nha. Những miếng sườn rất là ngon. Sườn que, từng cái chiếc sườn que như vậy. Đó, mình ngồi mình cầm mình ăn cũng rất là chiêu chiêu. Ăn sườn cũng có thể chiêu chiêu thôi. Ngon ghê luôn chưa, hấp dẫn ha. Những cái miếng sườn hấp dẫn của mình nói đùa là sườn que ngon khoải bàn của mình đây. Mình làm ít nước để chấm cái sườn que đó. Mình cho một ít tương cà ha, và ít tương ớt, nước tương nè, thêm một ít ớt nữa đó. Ớt mình băm nhuyễn ra ha. Mình trộn lên và mình sẽ ăn chung với sườn que nha. Mình cho tiếp những miếng sườn non vào để mình chiên nha. Đây là những miếng sườn non chặt khúc đây. Mình sẽ làm sốt chanh dây. Sườn non ngon cũng đâu có kém sườn cọng ha, sườn qua ha. Mình cũng chiên tẩm phủ một lớp bột á, thì nó cũng không có bị mất nước nè. Đó. Và nó cũng sẽ rất là thơm ngon và mọng nước, không có bị khô. Ngon lắm đó chứ. Sườn non ăn cũng vui vui và ngon ngon ha. Vui vui là bởi vì nó có cái sụn á, nhai cũng rôn rốt á, ăn cũng vui. Mình trở lại sườn non nha, bởi vì mặt bên kia nó cũng đã vàng rồi đó. Mình trở mặt cho nó vàng đều tất cả các mặt của miếng sườn. Mặc dù là mình chặt khúc nhỏ thôi, nhưng mà mình cũng muốn là nó chín đều hết và nó vàng đều hết á. Đó, tất cả của cái miếng sườn non này á. Đó, ăn thì nó ngon hơn ha. Đó, trở từng miếng như vậy nè. Con mình thì nó thích ăn sườn non hơn sườn que. Đó, nên là mình làm cả hai món luôn, vừa sườn que vừa sườn non. Sườn que thì chiên thôi. Đó.
Còn sườn non mình sẽ sốt chanh dây cho các con ăn. Nói đùa là sườn non cũng mà lem lắm chứ bộ hen. Mà lem đó. Làm nước sốt chanh dây nha. Chanh dây thì thường mình hay lọc sẵn mình để tủ lạnh rồi đó. Bây giờ mình rót ra cái nước cốt chanh dây nè. Sẽ cho đường cát trắng vào chút cái chanh dây nha. Tùy khẩu vị nhà mình như thế nào á. Thích ăn có ngọt nhiều hơn không hay là hơi chua chua nhiều hơn. Thì mình làm cái nước sốt chanh dây này với cái lượng đường nói chung ra đúng với khẩu vị nhà mình ha. Cái đó là mình canh theo cái khẩu vị của gia đình mình thôi à. Mình khuấy cho đường tan trong cái nước cốt chanh dây này nè. Thêm một món canh nữa ha để ăn chung với là cái sườn. Nhà mình thích ăn canh rong biển á, đậu hũ đó. Và hôm nay mình nấu canh rong biển, đậu hũ và tôm. Ăn trời nóng là nó mát luôn. Sườn được rồi đó ha. Bây giờ mình cho nước sốt chanh dây vào. Thơm quá đi. Trời ơi, thơm ơi là thơm. Sườn sốt chanh dây ngon lắm. Các con ăn mà không mê thôi đó ha. Mẹ tự tin quá. Ăn mê nữa chứ. Nói đùa vậy chứ hy vọng các con sẽ thích món này. Bởi vì món sườn non sốt chanh dây này cũng là lần đầu tiên mẹ làm cho các con ăn đây. Ăn rong biển nấu tôm với đậu hũ. Ăn cũng rất là mát trong cái trời nóng này ha. Mình đảo đều sườn non với là cái nước sốt chanh dây này nha. Đảo trong vòng cỡ khoảng 3 phút thôi là được rồi đó, là mình tắt bếp là ngon lắm rồi đó. Nước sốt nó bắt đầu keo keo lại đó ha. Và nó sẽ quyện với cái sườn non này. Ngon vô đối. Đây cơm sườn non sốt chanh dây của mình cho các con ăn chiều hôm nay ha. Đây là một món ăn hy vọng là các con sẽ thích rất là nhiều luôn. Mình cho ít ớt bột ha. Đây là cái sườn này. Đây là cơm sườn que. Có nước chấm là nước tương với là ớt rồi đó ha. Và ăn dành cho người lớn. Con nít thì chọn cái món sườn non sốt chanh dây rồi. Còn người lớn thì ăn món này. Chiều hôm nay của nhà mình ăn cơm như vậy nè. Các con thì ăn cơm sườn non sốt chanh dây. Còn người lớn thì ăn cơm sườn que ha. Nước sốt kèm theo của các món sườn rất là ngon nha. Và cuối cùng là mình sẽ ăn canh rong biển nấu tôm với đậu hũ ha. Một bữa ăn cho ngày trời nóng như vậy cũng là rất là mát nè. Ăn cũng ngon miệng lắm nha. Hôm nay mẹ làm đại hội sườn cho con rồi đó. Tức là các món sườn rồi đó. Sao? Dạ, thấy món sườn cái miệng ngon. Ngon hả? Với lại là sốt ngon nữa. Sốt ngon rồi. Con gái là thích ăn cái sốt nhất đúng không? Sườn cũng mềm mà đúng không? Thì mẹ có phủ một lớp bột đó, như vậy nó mới mềm đó. Chua quá, cục cưng của tôi đây. Nấu ăn cho cục cưng này đây. Rồi sao, có thích ăn các món sườn nữa không? Dạ, có. Có hả? Đại hội các món sườn hôm nay rồi còn chưa đủ nữa hả? Và vừa ăn tiếp nữa hả? Sao hôm nay con đi học rồi, sao rồi? Thơm hôm nay thi xếp boy sao rồi? Dạ được. Được hả? Tốt hả? Còn mấy kỳ thi nữa? Dạ đến thứ 5. Đến thứ 5 mới xong hả? Vậy là thi xong tốt là mẹ thưởng ăn tiếp sườn đúng không? Dạ. Trời ơi, cục cưng của tôi đó chứ không phải giỡn đâu hả? Thi làm bài tốt nghe chưa? Rồi mẹ chị thưởng Duyên chứ bằng cái gì ta? Là nấu ăn cho thiệt ngon đúng không? Nấu những món con gái thích ăn nè hen. Dạ. Cuối năm ha, công việc nhiều hơn, lo toan cũng nhiều hơn. Mọi người thế nào rồi ạ? Giáng sinh sắp đến rồi ha, năm mới cũng sẽ đến. Rồi Tết Nguyên Đán dường như cũng cận kề lắm rồi. Công việc của ai cũng nhiều hơn thì phải. Mình cũng thực sự là bận rộn, nhưng mình vẫn may cho con gái của mình trang phục có sắc màu tươi tắn mừng những ngày lễ hội sắp đến như thế này nè. Con gái thích trang phục này lắm luôn. Con gái bảo con vui nhiều là mình cũng vui theo con.
sắp lễ Tết rồi đó. Nên công ty của mình cũng thiết kế và may những cái trang phục Giáng sinh này đây. Ngắm nhìn trang phục xinh và tươi tắn, tự nhiên tâm trạng mình cũng vui hơn. Chứ quả thật những ngày vừa qua là có những ngày không buồn không vui, cứ lặng lẽ đi qua làm rất là nặng nề luôn. Lòng của mình thực sự là cũng không có bình an ha. Hôm nay thì mình nghe tin về một người quen. Anh ấy từng là chủ công ty in rất lớn trong 20 năm qua, và nay thì anh ấy lại phá sản. Lúc công ty phát triển thịnh vượng thì anh ấy từng trả tiền lại cho ngân hàng 300 triệu một tháng, nhưng nó không là vấn đề gì với anh ấy lúc ấy. Vì lúc đó doanh thu mỗi tháng rất là lớn luôn, anh ấy nhận được lợi nhuận rất là cao. Còn 3 năm gần đây kinh tế cũng suy thoái ha. Công ty của anh ấy không tìm được nguồn sản phẩm may để in, doanh thu thì giảm sút nghiêm trọng và tình trạng công ty rơi vào bế tắc. Thực sự ai cũng có hoàn cảnh như vậy ha, và bây giờ rất là nhiều trường hợp như vậy xảy ra luôn. Doanh thu thì không đủ để chi trả cho các khoản chi hoạt động của công ty, mà tiền vay ngân hàng để mua sắm máy móc in thì anh ấy không có khả năng trả tiền lại nữa. Giá trị của các máy móc in giảm đến mức mà ngày trước nếu như anh ấy mua chúng với giá mấy tỷ đồng luôn, thì nay bán lại chỉ 100 triệu đồng thôi mà cũng không có ai mua nữa. Không còn gồng gánh nổi các khoản chi phí, nên giờ anh ấy phải bán nhà này, bán xưởng để trả nợ. Nhưng anh ấy vẫn không đủ tiền để trả nợ. Anh ấy thực sự là phá sản, và mình nghe tin về mình rất là buồn luôn. Anh ấy không còn bất cứ tài sản nào và cũng còn nợ nữa chứ. Xem như 20 mấy năm làm việc chăm chỉ cần cù của anh ấy là làm không công ha, và không được trả lương luôn. Những ngày qua thì mình nhìn thấy xung quanh mình rất là nhiều người đang gặp khó khăn và kiệt quệ về tài chính. Mình cũng không tránh khỏi những lo lắng và bất an về tương lai. Nhưng thôi, mình tự động viên bản thân rằng hãy nhìn lên những người giỏi hơn để mình cố gắng nhiều hơn nữa ha. Và hãy nhìn xuống để biết là mình vẫn còn may mắn hơn rất nhiều người đang gặp khó khăn, đúng không ạ? Mong rằng chúng ta sẽ ổn hơn ha. Học cách yêu thương và trân trọng những điều mà mình đang có. Yêu thương và trân trọng những công việc mà mình hiện nay đang có đó ha. Yêu thương và trân trọng gia đình của mình nè. Gia đình chính là điều quý giá nhất đối với mình. Yêu thương và trân trọng những điều nhỏ bé nhất, dẫu chỉ là những công việc rất sức là bình thường ha, hay là những bữa ăn giản dị từ nấu này. Và với bạn, điều gì là quý giá nhất với bạn lúc này?